cảnh giường chiếu giữa Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ, một khoảnh khắc khó xử phơi bày sự giả tạo ngọt ngào trong ngành giải trí Trung Quốc. Đằng sau sự khó xử của những cảnh thân mật trong ngành giải trí Trung Quốc là sự im lặng tập thể trong toàn bộ lĩnh vực này. Đạo diễn bảo diễn viên hãy tự tìm cảm xúc của mình. Kịch bản thiếu sự hỗ trợ về mặt cảm xúc, trong khi các gói quảng bá lại gán cho những màn trình diễn cứng nhắc là sự ngọt ngào có chủ đích. Khán giả đã quá mệt mỏi với sự ngọt ngào công nghiệp được sản xuất hàng loạt này. Tình yêu đích thực nên được sinh ra từ những chi tiết nhỏ và sự báo trước, chứ không phải từ những cảnh quay chậm và các chủ đề thịnh hành. Khi các diễn viên theo bản năng chống lại việc trở thành những bánh răng trong một cỗ máy, những gì chúng ta thấy không phải là sự ngọt ngào mà là sự sụp đổ hoàn toàn của hệ thống sáng tạo. Những thước phim hậu trường cảnh giường chiếu của Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ đã gây ra tiếng cười trên mạng, với nhiều người thấy màn trình diễn của họ hài hước và dễ lây lan. Tôi có thể nói thế này, không có thứ gọi là làn gió mới trong ngành giải trí Trung Quốc. Điều này chỉ đơn thuần phơi bày mức độ mà phương pháp sản xuất theo dây chuyền công nghiệp hóa của ngành công nghiệp giải trí đại lục đã đạt đến. Trong tình trạng như vậy, việc một bộ phim đưa vào cảnh quay yêu cầu các diễn viên hàng đầu phải chết vì một cảnh thân mật và phải ép mình thể hiện tình yêu là biểu hiện của sự im lặng tập thể của ngành công nghiệp này. Đừng nói với tôi rằng diễn viên ngại ngùng là bản chất con người. Một ngành công nghiệp trị giá hàng tỷ đô la luôn nói về việc truyền bá văn hóa. Vậy yếu tố cảm xúc cốt lõi trong những tác phẩm đỉnh cao của nó là gì? Là sự không thể nhìn vào mắt nhau, hay là sự căng thẳng tột độ của các diễn viên? Những gì tôi thấy là bàn tay của Vương Hạc Đệ đia lơ lửng trong không trung như thể sắp chặt một cái cây, đôi mắt của Bạch Lục nhìn chằm chằm lên trần nhà, lặng lẽ cầu nguyện các người không nhìn thấy tôi. Lời giải thích của ngành công nghiệp là hãy xem họ tận tâm đến mức nào. Tình yêu thuần khiết đến vậy, rất nhiều bức ảnh dễ thương bất ngờ. Đây là sự im lặng tập thể về chủ đề các mối quan hệ thân mật từ phía đạo diễn, biên kịch và toàn bộ ekip sản xuất. Trong hoàn cảnh này, mọi trách nhiệm đều đổ dồn lên hai diễn viên chính, những người phải chịu đựng điều lẽ ra phải là một phiên tòa công khai, một nhiệm vụ dành cho những người chuyên nghiệp, rồi tình trạng đáng thương của họ lại được biến thành món quà ngọt ngào và dâng lên khán giả. Điều này như một cú đấm vào mặt tôi, sự vụng về không hề đáng yêu trong ngành công nghiệp điện ảnh, đó là vỏ bọc cho sự phá sản về mặt kỹ thuật. Hãy quay ngược lại đầu tháng 5 năm 2026, ngay khi đoạn phim hậu trường này được lan truyền rộng rãi, một đồng nghiệp lâu năm của tôi, một trợ lý đạo diễn cấp cao, đã đăng một lời phàn nàn vào đêm khuya và nhanh chóng xóa nó đi. Anh ấy nói, những ngày này, khi quay những cảnh thân mật, những lời nhận xét thường xuyên nhất của đạo diễn phía sau màn hình là diễn viên hãy tìm cảm xúc của riêng mình, cứ làm bất cứ điều gì các bạn muốn. Họ định dùng nó như thế nào? Hai người vô tư tận hưởng khoái lạc tình ái dưới ánh nhìn của hàng trăm người. Chẳng lẽ tiền lương của chúng ta, những người sáng tạo, không nên bao gồm cả khoản phí, gây khó xử, sao? Câu nói này chỉ thẳng vào vấn đề. Sự khó xử giữa Bailu và Wang Hedi là một ví dụ rõ ràng. Vấn đề nằm ở hệ thống sản xuất phim truyền hình của chúng ta. Cảnh thân mật không còn tồn tại để phát triển cốt truyện mà đã trở thành một công cụ quảng bá thuần túy và một chỉ số hiệu suất trên dây chuyền sản xuất. Trước khi quay phim, các cuộc họp lên kế hoạch không thảo luận về làm thế nào để thể hiện sự thay đổi mối quan hệ giữa các nhân vật thông qua một cảnh sex, mà là kẻ hôn nên kéo dài bao lâu để gây sốt trên mạng xã hội, và liệu mức độ tiếp xúc thân thể có thể được chấp thuận mà không bị cáo buộc quấy rối tình dục hay không. Trong quá trình quay phim, trọng tâm không phải là cách sử dụng ánh sáng, bố cục và khung hình để thể hiện ham muốn và tình yêu, mà chỉ tập trung vào những mối quan tâm như góc quay này có bắt được khuôn mặt của họ không? Và góc quay kia có lộ đồ lót của họ không? Sau khi quay phim xong, những cảnh hậu trường khó xử lại trở thành nội dung chính của chiến dịch quảng bá. Tại sao? Vì lý do an toàn, vì sự đúng mực về mặt chính trị, và tình cờ là để xây dựng hình ảnh chăm chỉ và tận tâm. Một chuỗi ngành công nghiệp hoàn toàn méo mó đã được hình thành, những người sáng tạo ngồi yên, các nhà làm phim dồn áp lực lên các diễn viên bị buộc phải cố gắng và khó xử hoàn thành nhiệm vụ, và đội ngũ quảng bá đã đóng gói và bán những khoảnh khắc đáng xấu hổ này như là sự chân thành. Từ sáng tạo không hề xuất hiện từ đầu đến cuối. Vì vậy, bạn sẽ thấy Vương Hạc Đệ không biết đặt tay ở đâu. Đây không phải là sự ngại ngùng của một CEO độc đoán, mà là vì kịch bản và đạo diễn không hướng dẫn anh ấy cách thể hiện tình cảm, sự kìm nén và tính chiếm hữu bên trong chỉ bằng một ngón tay vào lúc đó. Vì vậy, mặt Bạch Lục đỏ bừng không phải vì tim cô đập nhanh, mà vì cô đang sử dụng các phương pháp chuyên nghiệp để lấp đầy khoảng trống cảm xúc trên phim trường. Họ rất tận tâm. Tuy nhiên, nếu sự tận tâm này được dùng để đối phó với ngành công nghiệp, nó sẽ trở thành dấu hiệu của sự bất lực trước toàn bộ ngành công nghiệp. 2. Nếu bạn không thể quay phim, đừng ép buộc bản thân. Khán giả ngày nay không thích chất làm ngọt nhân tạo. Một số người có thể lập luận, với sự kiểm duyệt nghiêm ngặt như vậy, chỉ cần có thể quay phim thôi đã là một kỳ tích rồi, bạn còn muốn gì hơn nữa? Xin lỗi, cái nồi này không phải để nấu ăn. Trong quý đầu tiên năm 2026,
một viện nghiên cứu văn hóa tiên tiến đã công bố một báo cáo dữ liệu nội bộ, và chớ trêu thay, nội dung của báo cáo lại khác xa so với thực tế. Theo báo cáo, sự không hài lòng của khán giả đối với cảnh thân mật trong phim truyền hình đã tăng hơn 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Tuy nhiên, câu hỏi liệu cảnh thân mật có cần thiết hay không chỉ tăng 15 điểm phần trăm. Điều này cho thấy điều gì? Không phải sự hiện diện của cảnh thân mật khiến người xem khó chịu. Điều khiến người xem không thích là việc cố tình đưa vào những cảnh thân mật chỉ để tạo sự chú ý, thiếu đi sự phát triển cảm xúc hay giá trị thẩm mỹ một kiểu, làm ngọt nhân tạo. Hai nhân vật chính nam và nữ rõ ràng là hai người xa lạ, một người giao hàng và một khách hàng, vậy mà họ đột nhiên bị ràng buộc một cách dữ dội. Cách quay phim bị giảm xuống chỉ còn cận cảnh và quay chậm với nhạc nền gần như lấn át giọng nói của người sáng tạo. Người xem thể hiện ý kiến của mình thông qua hành động. Những cảnh có căng thẳng tình dục không nhất thiết phải là những cảnh trần trụi nhất hay tập trung vào đồ ăn, ánh mắt sâu thẳm, kiềm chế của Bao Dông trong Sao Hoa Nở Sao, những lời nói chân thành của Biêu Di trong Sao Mùa Dài Sao. Tôi không thể chịu đựng được nữa. Tình yêu là kết quả tất yếu của những chi tiết, bầu không khí và vô số yếu tố báo trước. Ham muốn là một sức mạnh bị kìm nén, không kiềm chế, nhưng thầm lặng, một sức mạnh to lớn ẩn giấu dưới bề mặt. Tuy nhiên, tình yêu và khát khao mà chúng ta thấy trong nhiều phim truyền hình chỉ là những mảnh ghép được sản xuất hàng loạt trên dây chuyền lắp ráp. Diễn viên là mắt xích cuối cùng trong dây chuyền máy móc này, những công nhân lắp ráp thêm nhãn, ngọt ngào cho những câu chuyện trống rỗng bằng nụ cười hoặc biểu cảm ngượng ngùng trên khuôn mặt. Sự vụng về của những diễn viên như Bạch Lư và Vương Hối Đế gây ra nhiều tranh luận trên mạng vì khía cạnh con người của họ. Với tư cách là những diễn viên xuất sắc vẫn theo bản năng phản kháng việc bị đối xử như những bánh răng trong một cỗ máy. Lý do họ trở nên cứng nhắc không phải vì họ thiếu cảm xúc mà vì kịch bản thiếu không gian cho những cảm xúc đó được bộc lộ một cách tự nhiên. Ánh mắt của họ thiếu tập trung và bối cảnh không tạo ra được môi trường truyền cảm hứng và tạo được sự tin tưởng cho khán giả. Vấn đề này không xuất phát từ chính các diễn viên, đó là sai lầm của những người ngồi trong phòng điều khiển. Họ chỉ đơn thuần là một nhóm người diễn xuất theo những khuôn mẫu đã được định sẵn, bất lực khi đối mặt với những vấn đề thực tế. Sau khi loại bỏ nhãn, sự tận tâm, chúng ta thực sự đang trả tiền cho loại nội dung nào? Phần cuối cùng bàn luận về một kết quả khá hài hước. Cảnh nóng được quay một cách vụng về giữa hai ngôi sao nam hàng đầu này sẽ kết thúc như thế nào? Những người trong ngành cho rằng có hai kết quả có khả năng xảy ra nhất. Một, chỉ những đoạn chưa hoàn chỉnh và những cảnh quay tương đối an toàn sẽ được đưa vào bản dưỡng cuối cùng, khiến cốt truyện bị rời rạc và gây khó hiểu cho khán giả. Hai, cảnh quay sẽ được giữ lại nhưng được chỉnh sửa mạnh mẽ với nhạc nền mạnh mẽ, bộ lọc, hiệu ứng quay chậm và các kỹ thuật hậu kỳ để tạo ra một ảo ảnh đẹp. Do đó, các thông cáo báo chí sẽ có những cụm từ như cảnh nóng của Bạch Lư và Vương Hạc Đệ có bầu không khí mạnh mẽ và đầy căng thẳng tình dục. Sự biến đổi từ một cảnh quay vụng về trên phim trường thành một sản phẩm cuối cùng đẹp mắt không phải do phép thuật hậu kỳ hay mánh khóe tiếp thị, mà là do tinh thần sáng tạo thực sự. Vậy, với tư cách là người tiêu dùng, chúng ta nên trả tiền cho ai? Chúng ta trả tiền cho sự xấu hổ và diễn xuất gượng gạo của các diễn viên, cho các bộ lọc và hiệu ứng đặc biệt trong hậu kỳ, và cho sự quảng bá được dàn dựng. Tuy nhiên, nó đã không trả giá cho một câu chuyện tình yêu chân thành, cảm động và tự nhiên, bởi vì tác phẩm đã không hoàn thiện ngay từ đầu. Vì vậy, hãy ngừng xem những đoạn phim hậu trường gượng gạo của người nổi tiếng để chế giễu. Nó không hề buồn cười, điều này có thể được xem như một phép ẩn dụ tàn nhẫn khi những nhà sáng tạo tài ba nhất của chúng ta đánh mất lòng trắc ẩn cơ bản và sâu sắc nhất đối với nhân loại, thì những bom tấn trong ngành công nghiệp này thực chất chỉ là màn trình diễn nghệ thuật quy mô lớn liên quan đến toàn bộ dân số. Các diễn viên trên phim trường cố gắng hết sức để diễn xuất sự vụng về của họ. Khán giả trên màn hình chịu đựng những tình huống khó xử này. Những người tạo ra những tình huống đáng xấu hổ này bí mật tính toán lợi nhuận của họ và theo dõi tình hình diễn ra. Đây là lời bình luận thực tế và lạnh lùng nhất còn sót lại về ngành công nghiệp giải trí năm 2026.